Chào mừng các bạn đã đến với kênh Hoa Sen Mai Mai. Thì hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn cách để có thể tạo ra website đa ngôn ngữ. Như các bạn đã biết thì việc tạo ra website với nhiều ngôn ngữ thì sẽ thuận tiện hơn cho cái người đọc của các bạn khi họ truy cập vào website của các bạn. Hôm nay mình sẽ hướng dẫn các bạn chi tiết để có thể thực hiện cái việc đó. Thì việc đầu tiên là các bạn sẽ truy cập vào cái giao diện của cái website của các bạn. Thì các bạn sẽ truy cập vào giao diện WordPress giúp mình. Thì ở giao diện WordPress, các bạn sẽ nhấp vào cái phần login giúp mình. Các bạn sẽ bấm vào cái mục là thêm mới cái login. Ở phần mục login, các bạn sẽ gõ cái tên này giúp mình. Các bạn sẽ search trên cái phần tìm kiếm của gói mở rộng. Các bạn sẽ nhấp giúp mình. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là nó sẽ hiện ra cái tên của cái login mà mình muốn hướng dẫn các bạn hôm nay là With Lost Translate. Các bạn sẽ ghi nhớ cái tên này giúp mình. Thì sau đó các bạn sẽ nhấp vào phần cài đặt. Các bạn chờ trong giây lát thì phần cài đặt cái login này đã hoàn tất. Các bạn sẽ nhấp vào phần kích hoạt giúp mình. Thì sau khi là cái login này đã được cài đặt thì các bạn sẽ thấy là nó sẽ hiện ra cái dòng thông báo. Thì các bạn sẽ nhấp vào cái mục cái đường link này giúp mình. Nó sẽ yêu cầu các bạn nhập cái API key. Thì ở đây nếu mà các bạn nào chưa có, các bạn sẽ nhấp vào phần login để có thể tạo cái user để có thể sử dụng cái này. Thì các bạn sẽ sử dụng tạo cho mình, các bạn sẽ gõ giúp mình cái email mà các bạn muốn đăng ký. Thì sau khi mà các bạn đã gõ xong cái phần địa chỉ email mà các bạn muốn nhận cái key, cái mã để có thể sử dụng được cái login này, thì các bạn sẽ bấm vào phần sign up giúp mình. Nó sẽ có một cái thông báo là các bạn đã nhận được một cái email của cái bên login website này gửi đến cái email của bạn. Thì các bạn sẽ truy cập vào cái email giúp mình. Đây, thì các bạn sẽ confirm cái email này. Nó sẽ chuyển các bạn ở đây, các bạn sẽ tiến hành đăng nhập ở trên cái trang chủ của cái login. Thì các bạn sẽ nhập giúp mình lại cái địa chỉ email mà các bạn đã tiến hành đăng ký. Đây, nếu mà các bạn nào quên password thì các bạn sẽ nhấp ở đây giúp mình. Hoặc là trong trường hợp các bạn mà muốn đăng nhập nhanh thì các bạn sẽ bấm vào phần login with Google giúp mình. Thì ở đây các bạn sẽ thấy là các bạn sẽ nhận được một cái key khóa ở đây. Thì các bạn sẽ nhấp vào phần copy giúp mình. Sau đó các bạn sẽ truy cập lại cái login và các bạn sẽ dán cái key này vào giúp mình. Ở cái phần destination language, các bạn ví dụ ở đây là mình muốn sử dụng tiếng Anh thì mình sẽ thêm vào gõ phần English. Còn các bạn nào muốn thêm những cái ngôn ngữ khác, ví dụ như là Trung Quốc, hoặc là các bạn tiếng Nhật, hoặc là các bạn muốn tiếng Pháp, tiếng Đức, là tùy vào cái nhu cầu sử dụng của các bạn. Thì khi quá trình mà các bạn cài đặt hoàn tất thì nó sẽ hiện cho các bạn một cái thông báo. Thì các bạn có thể nhấp vào đây để có thể trở vào cái phần mà bảng điều khiển của các bạn. Ở đây là cái trang chủ của trang web. Thì các bạn sẽ tiến hành setup giúp mình. Đây là những cái ngôn ngữ mặc định của các bạn. Thì cái đây là cái ngôn ngữ mà các bạn đang hướng tới. Ở đây các bạn sẽ cài đặt cái nút để thể hiện ở trên trang web của các bạn. Thì đối với các bạn nếu mà muốn thêm vào cái nút mà có thể cái thanh có thể sổ xuống thì các bạn sẽ giữ nguyên cái nút này với mình. Còn không các bạn có thể bấm bỏ cái tích này. Thì nó sẽ hiện ra một lúc hai cái phần ngôn ngữ này để cho cái người truy cập họ sẽ dễ dàng theo dõi. Thì nếu mà các bạn muốn chọn cái ngôn ngữ nó có thể sổ xuống thì các bạn sẽ bấm tích cho mình. Ở đây là các bạn muốn cái lá cờ của cái ngôn ngữ đó
thì các bạn sẽ bấm tích giúp mình, còn không thì các bạn sẽ bỏ qua. Còn đây là cái nút, cái dạng nút mà các bạn có thể lựa chọn hình tròn hoặc là hình vuông. Thì với những cái tên các bạn nào muốn chỉ sử dụng lá cờ này thì các bạn sẽ bấm bỏ giúp mình, còn không các bạn sẽ tích vào. Đây là full name của cái ngôn ngữ này, thì các bạn có thể bấm bỏ nếu các bạn muốn sử dụng cái phần tên của cái quốc gia mà các bạn đang sử dụng cái ngôn ngữ. Còn nếu mà các bạn muốn thể hiện toàn bộ, các bạn sẽ bấm vào cái dấu tích của mình. Thì ở đây nếu mà các bạn nào muốn cài đặt trên cái thanh menu, các bạn muốn thể hiện trên cái thanh menu này, thì các bạn sẽ bấm vào phần này giúp mình. Trên cái thanh menu này thì các bạn sẽ bấm vào phần Wishlog Twitter giúp mình. Các bạn sẽ nhấp vào nút chọn và bấm vào thanh thêm menu. Thì cái cài đặt ngôn ngữ của các bạn nó đã được thêm vào cái thanh menu chính. Thì sau khi các bạn mà đã thêm hoàn tất, các bạn có thể lựa những cái vị trí như là cái thanh chính hoặc trên cái mobile. Thì sau khi hoàn tất các bạn sẽ bấm lưu lại giúp mình. Thì cái việc thêm của các bạn đã hoàn tất, các bạn sẽ vào lại cái trang web của bạn, các bạn sẽ nhấp vào phần F5 giúp mình. Thì đây các bạn thấy là cái thanh mà dịch ngôn ngữ của các bạn nó đã được thêm trên cái thanh menu chính của các bạn. Thì đây mình sẽ bấm để chuyển sang cái ngôn ngữ mà các bạn đã cài đặt. Nó sẽ tự động dịch cho các bạn. Đây thì nó đã được chuyển sang cái ngôn ngữ mà các bạn mong muốn, mà khi mà cái người độc giả họ truy cập vào trang web họ có thể nhìn thấy. Thì thêm một cái chi tiết mà mình muốn hướng dẫn các bạn là các bạn sẽ truy cập lại vào cái login mà chúng ta đã cài đặt trước đó. Các bạn sẽ truy cập lại vào phần login đã cài đặt. Các bạn sẽ kéo xuống cái chỗ login mà chúng ta đã cài đặt trước đó. Các bạn sẽ nhấp vào phần setting giúp mình. Các bạn sẽ kéo xuống cái phần mà để cài đặt khác. Thì các bạn có thể chọn những cái cài đặt tự động nếu mà bạn muốn cái người sử dụng hướng đến cái người ngôn ngữ của cái trình duyệt của người sử dụng, hoặc là các bạn muốn dịch trên những cái email, những cái trang AMP, thì hoặc là khi mà khách hàng họ search cái ngôn ngữ trên cái trang của các bạn thì nó sẽ hiện ra cái ngôn ngữ mà họ đang hướng tới. Thì sau khi mà các bạn đã tích những cái này thì các bạn sẽ bấm vào cái phần lưu thay đổi giúp mình. Thì một cái mà mình muốn nhắc các bạn là khi mà các bạn truy cập vào cái trang của Wishlog thì ở đây các bạn có thể tự set up những cái thông tin này trên cái trang mà chúng ta đã đăng nhập trước đó. Thì các bạn có thể lựa chọn những cái thông tin để các bạn cài đặt. Nếu cái loại website của các bạn ví dụ như là blog hoặc là những cái website về khách sạn vân vân, nếu mà các bạn ở đây là cái chọn, ở đây mình sẽ chọn freelancer. Còn những cái bạn nào mà có những cái chức năng khác các bạn sẽ bấm vào giúp mình. Sau đó các bạn sẽ bấm vào cái nút để nó sẽ chuyển sang cái phần cài đặt. Ở đây thì các bạn có thể tự mà cài đặt thủ công dành cho những cái trang web của các bạn. Nó sẽ gồm những cái thông tin dịch ở đây, các bạn có thể bấm vào để chỉnh sửa. Thì video hướng dẫn các bạn cách để có thể thiết kế cái website mà đa ngôn ngữ của mình đến đây thì xin kết thúc. Thì các bạn nếu có ý kiến đóng góp, các bạn vui lòng comment ở dưới video. Mình rất vui nhận được ý kiến đóng góp của các bạn. Thì các bạn nào có ý kiến thắc mắc hoặc là có những cái đóng góp để giúp kênh ngày một hoàn thiện hơn thì các bạn vui lòng comment ở dưới video giúp mình. Thì thân ái xin chào các bạn và hẹn gặp lại các bạn ở các video tiếp theo.